Đêm đó, trong ký túc chỉ có tôi và bạn cùng phòng, thì bất ngờ tôi nhận được tin nhắn bạn tôi, dù cậu đang ở với ai. Chạy đi, rời khỏi phòng ngay, trong trường có quỷ. Phòng chỉ có tôi và Vương Nhạc. Cậu ấy quay lưng ngồi im trong bóng tối. Điện thoại tôi bỗng rung mạnh, là cuộc gọi video từ Vương Nhạc. Nhìn vào màn hình, mặt tôi lập tức cứng lại. Tôi ngẩng đầu nhìn cậu ấy, cậu vẫn ngồi quay lưng, không nhúc nhích. Vậy cuộc gọi video này là sao? Một luồng lạnh buốt bò dọc sống lưng tôi. Đúng lúc đó, điện thoại bỗng dừng rung. Cuộc gọi bị hủy. Khung chat liên tục bật lên tin nhắn của Vương Nhạc. Cậu đang ở ký túc đúng không? Cậu ở với ai? Nhìn mấy dòng chữ đó, tôi lại nhìn sang. Cậu ta vẫn ngồi ngay đó, một tay đặt trước người, bị cơ thể che khuất. Tôi muốn nhìn xem có phải trêu tôi không. Nhưng khi nhìn vào bóng trên kính, đầu óc tôi ong lên, tim đập loạn. Trong kính phản chiếu khuôn mặt cậu ấy, trắng trơn như một tờ giấy, không có nét nào cả. Người trước mặt không có ngũ quan. Tôi hoàn toàn sợ cứng người. WeChat lại nhảy ra một dòng: đừng sợ, rời khỏi phòng ngay đi. Thứ đó giả dạng tôi, nó sẽ giết cậu đấy. Tôi cố gượng đứng dậy, chậm rãi dịch từng bước, tai nó cực kỳ nhạy. Nó hỏi tôi, đi đâu? Đi đâu? Giọng lộn xộn như kẻ say, trán tôi toát đầy mồ hôi lạnh, lưỡi cứng lại, không nói được. Tôi không trả lời. Vương Nhạc đột ngột quay đầu, đối diện tôi, khuôn mặt trắng trơn ấy nhìn thẳng vào tôi. Tôi đi vệ sinh. Tôi vội nói, không dám nhìn thêm nữa, từng bước lùi về phía cửa. Tay tôi nắm lấy tay nắm cửa. Tôi vừa thở phào được một chút thì một luồng khí mạnh ập tới. Tôi theo bản năng né đi, chỉ thấy trên khuôn mặt trắng trơn đó sẽ mở ra một cái miệng đầy máu. Nó lao về phía tôi cực nhanh, tôi sợ đến ngã ngồi xuống đất. Đúng lúc đó, một người vung gậy đánh mạnh vào đầu nó, kéo tôi ra khỏi bờ vực. Con quái lao ra ngoài. Tôi nhìn rõ người cứu mình là lớp trưởng. Chính cậu ấy đã cứu tôi khỏi miệng nó. Chưa kịp nói cảm ơn, cậu ấy đã vội nói, đừng sợ, đi theo tôi nhanh, trong trường có quỷ. Loại quỷ đó có thể giả làm người. Chúng sẽ bắt chước hình dạng chúng ta, rồi tấn công, giết chúng ta và thay thế chúng ta. Đúng lúc đó, điện thoại tôi rung vài tiếng, là email không có người gửi. Tim tôi đập mạnh, trong thư là dòng chữ đỏ chói, làm mắt tôi choáng váng. Các bạn sinh viên hãy nâng cao cảnh giác, chúng sẽ giả làm con người, chiếm lấy thân phận con người. Nếu chúng giả làm người bên cạnh bạn, bạn sẽ trở thành thức ăn. Nếu bạn nhìn thấy một cái khác giống bạn, xin giữ bình tĩnh, đừng tiếp xúc với chúng. Trong ký túc rốt cuộc có bao nhiêu con vậy? Mấy người phòng bạn đâu rồi? Lớp trưởng hỏi rất gấp. Tôi không biết mấy người khác, vừa nãy chỉ có tôi và thứ đó trong phòng. Lớp trưởng liên tục thúc giục, mau hỏi xem bọn họ đang ở đâu. Cậu ấy giải thích tình hình rất nguy cấp, tốt nhất phải tập hợp lại ngay, tìm cách cầu cứu bên ngoài. Thế là tôi nhắn vào nhóm, mọi người đang ở đâu? Ngay lúc đó tôi ngẩng đầu lên nhìn, mặt của Vương Nhạc xuất hiện ngay trước mắt tôi. Khoảnh khắc đối mặt nhau, tôi suýt ngã quỵ tại chỗ. Vương Nhạc nhìn thấy tôi, khuôn mặt hiện lên vẻ mừng rỡ, nhưng khi nhìn sang bên cạnh tôi, lập tức đổi sắc mặt. Tôi vẫn chưa hoàn hồn sau cảnh kinh hoàng trong ký túc lúc nãy, vội kéo lớp trưởng lùi lại phía sau. Lúc này ánh mắt Vương Nhạc cứ liếc xuống tay tôi, giống như đang nhắc tôi xem điện thoại. Tôi vừa cảnh giác nhìn, vừa cúi đầu mở màn hình. Có 2 tin nhắn mới, do chính Vương Nhạc gửi. 1. Buổi giảng kỳ quái xuất hiện kẻ giả người trong sinh viên. 2. Cách nhận biết kẻ giả người. Lúc này tôi mới nhớ ra buổi giảng hôm qua, nhưng tôi và bọn phòng tôi đi ăn nên đã không tham dự. Hóa ra kẻ giả người xuất hiện từ buổi giảng đó, ai từng tham dự sẽ bị một bản giống hệt mình bám theo. Mà lớp trưởng đã đi dự buổi giảng, vậy người đang đứng trước tôi lúc này. Tôi nén nỗi sợ nhìn sang lớp trưởng, thấy cô ấy vẫn mỉm cười dịu dàng, nhưng phía trên nụ cười tưởng như vô hại đó, khóe miệng từ từ kéo rộng, càng lúc càng cong, đến gần tận tai. Tôi nuốt khan, nhẹ giọng nói với cậu ấy, chúng ta tiếp tục đi tìm mấy đứa khác đi. Lớp trưởng rất có thể đã bị thay thế rồi. Việc cô ta hỏi vị trí các bạn cùng phòng có lẽ là muốn xử hết một lượt. Và đó cũng là lý do Vương Nhạc lúc nãy không ra tay với tôi, vì bọn kẻ giả người này có thể nhận ra đồng loại. Tôi chậm rãi tiến gần Vương Nhạc, nhân lúc lớp trưởng chưa nhận ra, tóm lấy tay cô ấy chạy thật nhanh. Sắc mặt lớp trưởng lập tức vặn vẹo, lao đuổi sát phía sau. Đúng lúc đó đèn hành lang bật sáng, phía sau vang lên một tiếng gào thảm. Tôi hoảng loạn lùi thật nhanh, là Vương Nhạc bật công tắc trên tường. Thì ra bọn kẻ giả người có nhược điểm, chúng sợ ánh sáng. Đúng lúc đó, loa hành lang vang trong ký túc xuất hiện tình huống nguy hiểm, mời các bạn lập tức quay về phòng, đóng chặt cửa sổ và cửa trước khi có thông báo tiếp theo. Tuyệt đối không được rời khỏi phòng, không được ra ngoài. Tôi nhìn Vương Nhạc, rồi cùng nhau quay về. Rốt cuộc đây là chuyện gì? Tôi bật hỏi ra nỗi nghi hoặc. Buổi giảng hôm qua có vấn đề. Nguyên buổi đó là nói về kẻ giả người. Kết thúc buổi giảng, chuyện quái dị bắt đầu xuất hiện. Rất nhiều người nhìn thấy một bản sao y hệt chính mình. Vương Nhạc giải thích, nhưng tôi lại chú ý hắn nói chúng ta. Tôi chợt nhớ hôm qua đi ăn không có cô ta. Vậy người trước mặt tôi có phải thật không? Tôi còn đang ngẫm thì ở cuối hành lang có người bước ra, là bạn cùng phòng, Thiển Thiển. Phòng chúng tôi có 6 người, ngoài tôi và Vương Nguyệt còn có Thiển Thiển, Tử Hàn,
Gia Gia và Hạ Khốc không biết đang ở đâu. Thiền Thiền hỏi, rốt cuộc xảy ra cái gì vậy? Tại sao loa bảo tất cả phải về phòng? Tôi không trả lời ngay, mà hỏi lại, cậu ở đây làm gì? Thiền Thiền khó chịu nói, đi lấy nước chứ còn gì. Tôi nhìn vào phòng nước, đèn đang sáng, chứng tỏ cậu ấy không sợ ánh sáng, không phải kẻ giả người. Chúng tôi dẫn Thiền Thiền quay về phòng. Mới đi được vài bước, ánh mắt tôi và Vương Nhạc đồng loạt dừng trên người cậu ấy. Bước chân cậu ấy lảo đảo, giống hệt dáng đi hỗn loạn của kẻ giả người. Tôi và Vương Nhạc lập tức bỏ chạy về phòng. Hai người chạy cái gì vậy? Thiền Thiền đuổi theo phía sau, bước đi vẫn khập khiễng, lệch lạc. Tôi lao vào phòng chốt cửa lại. Khóa tôi ngoài này à? Tiếng đập cửa dữ dội. Tôi không đáp, nhưng cô ta càng đập càng mạnh. Đừng giả nữa, mày chính là bọn chúng, mày đi khập khiễng còn gì? Giả cái gì hả? Chỉ vì thế mà nghi tao, chân tao tê vì ngồi xổm lâu thôi. Tôi nhìn sang Vương Nhạc, không thể tin ai. Ngoài cửa bỗng im bặt. Tôi tưởng cô ấy đã bỏ đi. Tiếng gõ lại vang lên, cho tôi vào nhanh. Cuối hành lang rất nhiều, chúng không có mặt. Tôi ghé mắt nhìn qua khe cửa. Cuối hành lang tối om, nhưng có những bóng người đang run rẩy, âm thanh gợi rợn sống lưng. Khi họ bước vào vùng sáng, họ lộn nhào xuống, đi bằng đầu, ngược hẳn với nhân loại. Xin các cậu, cho tôi vào đi. Mặt Thiền Thiền trắng bệch vì sợ. Chúng tôi rơi vào bế tắc, không cho vào cô ấy chết, cho vào chúng tôi liều mạng, không có đảm bảo, không ai biết ai là người. Vương Nhạc, là tôi Thiền Thiền mà. Lần tụi mình ăn nướng lần đầu, hoạt động mỗi tuần là xem phim, bất bình thích trà sữa 7 phần. Còn Vương Nhạc thì không do dự nữa, tôi bật khóa kéo hắn vào. Đây đúng là Thiền Thiền, cô ấy biết quá nhiều. Chốt cửa lại, Vương Nhạc vẫn nhìn ra ngoài. Đúng lúc đó, cô ấy khẽ kêu lên, tôi cũng ghé lại. Ngoài hành lang, một gương mặt quen thuộc giữa đám hình thể vặn vẹo đó là Gia Gia. Cậu ấy đã bị thay thế hoàn toàn rồi. Khi chúng thay thế xong, sẽ không khác gì con người thật. Còn những đứa che mặt đi đứng siêu vẹo là chưa thay xong. Nhỡ đâu đó vẫn là Gia Gia thì sao? Chỉ là đi chung với bọn chúng thôi. Không thể, nếu còn là người, bọn đó đã xử nó rồi. Đột nhiên loa phát thanh lại vang lên. Phương pháp nhận biết cập nhật, xin mọi sinh viên kiểm tra ngay. Giọng này là Tử Hàn. Tôi hơi mừng, nghĩa là cậu ấy còn sống. Ngay lúc đó, Vương Nhạc nhận được tin nhắn, Tử Hàn gửi. Tôi đang ở phòng quản lý tầng 1. Bên cậu có mấy người xác nhận được thân phận, dẫn người an toàn xuống đây, ngay lập tức. Ngay. Tình báo này là hy vọng hay là bẫy? Xem xong tin, Vương Nhạc nói, mình nghĩ Tử Hàn đã biết manh mối quan trọng nên mới bảo chúng ta đến ngay. Nhớ cậu ấy đã bị thay rồi, đang dẫn chúng ta ra khỏi nơi an toàn thì đó sao? Cũng là khả năng, không thể bỏ qua. Tôi vừa xem phương pháp nhận diện mới được cập nhật, vừa suy nghĩ, Vương Nhạc vẫn đang nhắn với Tử Hàn, giữ liên lạc liên tục. Trong phòng chúng ta có 5 người không dự buổi tọa đàm, không tham dự thì không bị để ý. Tôi dù có dự, nhưng chưa bị thay thành công. Cả học viện chắc chắn còn người sống. Chỉ cần còn một chút, chúng ta sẽ còn cơ hội phản công. Lời cậu ấy khiến tôi bình tĩnh lại. Ít nhất đến giờ, tôi chưa thấy bản sao của chính mình. Tôi tiếp tục lướt xem điện thoại, đọc đến một dòng chữ, sắc mặt tôi lập tức thay đổi. Sau khi kẻ hoàn mỹ thay thế con người, chúng sẽ bằng cách nào đó chiếm lấy toàn bộ ký ức của họ. Khi nãy lúc Thiền Thiền tự chứng minh, cậu ta nói rất nhiều chuyện cũ, mà những ký ức đó kẻ hoàn mỹ cũng có. Tôi nhìn sang Thiền Thiền, cậu ta đang nhìn chằm chằm Vương Nhạc, trông chẳng có gì bất thường. Lúc này Vương Nhạc khẽ dịch lại gần tôi, cho tôi xem tin nhắn từ Tử Hàn. Tôi đang ở cùng Thiền Thiền, nếu cậu không sợ thì mau tới. Toàn thân tôi dựng hết lông tóc. Thiền Thiền bên cạnh chúng tôi, rất có thể là kẻ hoàn mỹ đội lốt. Vương Nhạc liếc mắt ra hiệu cho tôi, cô giữ bình tĩnh, đi xuống tầng 1 tìm. Chúng tôi đi theo cậu ta, cả đường im lặng đến rợn người, nhưng trong lòng tôi lại dấy lên dự cảm cực kỳ xấu. Nếu mọi người còn sống, ký túc xá sao có thể im như chết thế này? Chúng tôi xuống được tầng 1, Vương Nhạc nhắn cho tôi, tới phòng quản lý rồi, cậu mở cửa. Tôi dùng đèn pin làm đến cửa phòng quản lý, thấy Thiền Thiền thật, mọi thứ lập tức phơi bày. Thiền Thiền giả có thể tấn công chúng tôi bất cứ lúc nào. Càng đến gần cửa phòng quản lý, tim tôi càng đập gấp. Đến cửa rồi. Vương Nhạc bật đèn pin, chiếu thẳng vào mặt Thiền Thiền giả. Chúng tôi nhân cơ hội lách vào trong rồi khóa cửa lại. Ra mở cửa, các cậu làm gì vậy? Tiếng đập cửa vang lên liên tục. Chúng tôi không ai trả lời, nhìn người thật đang trong phòng. Tôi thở phào một hơi dài căng cứng. Tiếng đập cửa dần dần biến mất. Thiền Thiền giả đã rời đi, ai nấy cũng nhẹ bớt phần nào. Nhưng vấn đề là chẳng ai muốn giúp chúng tôi. Sao có thể? Liên hệ nhà trường thử xem, bảo họ đưa những sinh viên bị kẹt ra ngoài. Cậu nói những điều đó tôi đều nghĩ rồi, nhưng báo cảnh sát hay liên hệ trường? Câu trả lời đều là chờ thông báo. Cảm giác bất an lại ập lên ngực. Tôi mơ hồ cảm thấy trường có thể sẽ bỏ mặc bọn tôi. Vương Nhạc lúc này đang gọi phía trường. Điện thoại vừa ngắt, cậu ta nói trường bảo họ không xác định được còn bao nhiêu người sống, không thể vội đến cứu. Tôi thở dài. Quả nhiên họ không dám cược. Không chắc thứ họ cứu là người hay kẻ hoàn mỹ, nhưng họ đưa ra một cách khác là chúng tôi phải thống kê số người còn sống trong ký túc và liên lạc được với họ, xác nhận họ là người thật, sau đó cùng nhau gửi yêu cầu cứu viện. Người càng nhiều, tiếng nói càng mạnh. Nghe Vương Nhạc nói xong, chúng tôi đều im lặng. Cách này không chỉ nguy hiểm mà còn chưa chắc có kết quả. Đúng lúc đó, điện thoại vang lên, là tin nhắn của Vương Nhạc trong nhóm trường. Tất cả người còn sống lần lượt báo danh trong nhóm, nhắn riêng vị trí hiện tại cho tôi. Chúng tôi sẽ xác nhận từng người để chuẩn bị bước cứu viện sau. Cách này có thể được. Theo quan sát của Vương Nhạc, kẻ hoàn mỹ dường như không biết dùng điện thoại. Khoan,
Hạ Khốc nhắn cho tôi rồi, tôi ra ngoài tìm cậu ấy. Các cậu ở đây, tôi luôn giữ liên lạc, có gì báo ngay. Vương Nhạc, tôi đi cùng cậu. Thiển Thiển và Tử Hàn không nói gì, dù biết ra ngoài nguy hiểm, nhưng nếu cứ chờ chết, chúng tôi còn trụ được bao lâu? Đoạn đường phía trước bất ngờ rất thuận lợi, nhưng khi chúng tôi vừa lên đến tầng 5, tí nữa hét to rồi, tôi thấy một cái xác, lại là Thiển Thiển. Nhưng lúc này, Thiển Thiển phải đang ở phòng quản lý với Tử Hàn, cậu ấy nằm đây chỉ có thể nói, người trong phòng kia mới là giả dạng. Thiển Thiển thật bị chúng tôi nhốt ngoài cửa, rồi bị tấn công. Nhìn cái xác trước mắt, tôi mới hiểu chúng tôi sai rồi. Tôi lập tức nhắn cho Tử Hàn, người bên cạnh cậu mới là nó, chạy mau. Tôi chỉ có thể cầu mong nó chưa ra tay. Không ngờ sau lưng Vương Nhạc vang lên tiếng động. Là Hạ Khốc. Chúng tôi căng thẳng nhìn cậu ấy. Tôi bật đèn pin chiếu qua, mắt cậu ấy vẫn sáng, tôi hơi thả lỏng. Hạ Khốc đi về phía chúng tôi, dáng đi bình thường, tôi mới yên lòng hẳn. Nhưng khi cậu ấy tới gần, lập tức cắn vào Vương Nhạc, tôi lạnh cả người. Nó căn bản không sợ ánh sáng. Tôi định kéo Vương Nhạc, cậu ấy đẩy tôi ra và hét đừng lo cho tớ, rồi kéo kẻ đó chạy về hướng khác. Tôi chạy ngược lại, ý nghĩ kia lại hiện lên. Nó vốn không sợ sáng, ký túc xá yên tĩnh, không phải vì ánh sáng đuổi được nó, mà là nơi này chỉ còn nó. Tôi cứ chạy, trước mắt tối sầm, ngã xuống đất. Tôi tưởng mình chết dưới tay nó, nhưng tôi tỉnh lại, Vương Nhạc đứng trước mặt. Tớ thoát được rồi, chạy tìm cậu thì thấy cậu ngã, may mà không sao, đi lên sân thượng mau, chừng có người tới đón. Tôi choáng váng đi theo sau cậu ấy. Chúng tôi lên tới sân thượng, tưởng rằng sắp được cứu rồi. Tôi vừa định mở miệng, sau lưng bỗng vang một giọng nói, đừng tin cậu ta, là Tử Hàn. Không biết cậu ấy lên đây từ khi nào. Bất bình, lại đây, Vương Nhạc là kẻ đó. Không, đừng qua đó, Tử Hàn mới là kẻ đó, cậu ấy đã bị thay rồi. Tôi không biết phải tin ai. Trong lúc tôi do dự, Tử Hàn lao thẳng về phía Vương Nhạc. Hai người va vào nhau rồi rơi xuống mép sân thượng. May mà còn kịp bám vào cạnh. Bất bình, Tử Hàn là kẻ đó, kéo tớ lên đi. Không, Vương Nhạc mới là kẻ đó, kéo tớ lên đi. Tôi nhìn hai người từ trên xuống, không ai có dấu hiệu bất thường. Tôi nhắm mắt lại, ép mình bình tĩnh, mở mắt ra, lòng trống rỗng. Tôi đưa tay, đẩy cả hai xuống dưới, tiếng rơi nặng nề vang lên. Dưới kia là hai cái xác ôm mặt. Thật ra tôi hiểu từ lâu, Tử Hàn đã chết lúc chúng tôi rời đi, còn Vương Nhạc cũng chết khi dẫn kẻ đó đi. Nhưng tôi vẫn không hiểu, rõ ràng họ không đi buổi nói chuyện, sao vẫn xuất hiện bản sao y hệt. Và từ đầu đến cuối, tôi chưa từng thấy kẻ giống hệt chính mình. Đúng lúc đó, điện thoại rung lên, là đoạn ghi hình bài giảng hôm qua. Hôm đó tôi đau bụng, xin nghỉ. Khi tôi kéo video tua nhanh, bỗng khựng lại, nội dung bài giảng lại là tài liệu về loài đó. Tôi lập tức hiểu vì sao có buổi nói chuyện, vì sao thầy cô phải giảng về chúng, bởi họ sớm không phải con người nữa. Trường học đã bị chiếm từ lâu, ký túc xá chỉ là góc nhỏ bé mà thôi. Khi tôi xem hết video, trước mặt tôi bỗng xuất hiện một người, giống tôi như hai giọt nước. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại, mọi thứ kết thúc rồi, tôi không còn hy vọng. Chào mọi người, mình là Bất Bình. Vì vấn đề bản quyền tác phẩm, phần giữa và đoạn kết của câu chuyện mình đã có chỉnh sửa. Nếu mọi người muốn xem bản gốc, có thể nhấn vào góc trái dưới hội viên trường để xem trực tiếp. Bản gốc còn gay cấn hơn, mọi người nhớ ủng hộ bản gốc nhé. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.